Xin chào các bạn, hoan nghênh các bạn đã ghé thăm kênh Nagi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Đây là một video về chủ đề kiếm hiệp Kim Dung. Khi nhắc đến tiểu thuyết Kim Dung, chúng ta không chỉ nhớ đến những anh hùng lẫy lừng, những mỹ nhân khuynh thành mà còn có cả những nhân vật khiến khán giả vừa xem vừa tức. Trong video hôm nay, hãy cùng Nagi khám phá top 5 nhân vật nữ bị ghét nhất trong thế giới võ hiệp Kim Dung. Họ là ai? Vì sao lại khiến khán giả từ trang sách đến màn ảnh đều không thể ngừng ghét cay ghét đắng? Hãy chuẩn bị sẵn tinh thần, vì những câu chuyện sau đây sẽ đầy kịch tính, bi thương và không thiếu những cú twist bất ngờ. Quách Phù, thần điêu đại hiệp. Quách Phù, ái nữ đầu lòng của cặp đôi huyền thoại Quách Tĩnh và Hoàng Dung, chính là minh chứng sống động cho câu nói, con nhà đại hiệp chưa chắc đã thành đại hiệp. Được bố mẹ cưng chiều từ nhỏ, nàng lớn lên với tính cách không ai chịu nổi. Vừa hống hách vừa ích kỷ, lại thêm chút hẹp hòi, Quách Phù khiến không ít người cảm thấy đau đầu khi tiếp xúc. Thừa hưởng dung nhan xinh đẹp từ mẹ, nhưng tiếc thay, đó là điểm sáng duy nhất trong bộ hồ sơ nhân cách của nàng. Không võ công xuất sắc, cũng chẳng có tài năng đặc biệt nào, nàng luôn xuất hiện với những quyết định gây đau lòng người khác. Điển hình là vụ tai tiếng để đời khi Quách Phù vì nóng nảy mà chém bay một cánh tay của Dương Quá, người anh hùng cô độc nhưng được yêu mến. Chưa dừng lại ở đó, nàng còn vô tình góp phần khiến Tiểu Long Nữ, mỹ nhân tuyệt thế và tình yêu duy nhất của Dương Quá, bị trọng thương suýt mất mạng. Khán giả khi nhắc đến Quách Phù chỉ biết lắc đầu ngao ngán. Dù cha mẹ là biểu tượng anh hùng nhưng nàng lại trở thành nỗi thất vọng toàn tập. Nếu lập bảng xếp hạng những nhân vật nữ khiến fan kiếm hiệp ghét cay ghét đắng, Quách Phù chắc chắn sẽ giữ một vị trí không thể thay thế, và đó không phải là vị trí cao đẹp gì. Lý Mạc Sầu, thần điêu đại hiệp. Lý Mạc Sầu, với ngoại hiệu Xích Luyện Tiên Tử, là một nhân vật khiến khán giả vừa thương vừa ghét trong thần điêu đại hiệp. Từng là đệ tử xuất sắc của phái Cổ Mộ, sở hữu dung mạo xinh đẹp và võ công xuất chúng, nàng lại chọn ngã rẽ đầy bi kịch khi phản bội sư môn. Lý do, một chữ tình, nhưng khổ nỗi, mối tình ấy không trọn vẹn, biến nàng thành biểu tượng sống động cho câu nói, yêu nhiều dễ hận sâu. Bị ám ảnh bởi nỗi hận tình, Lý Mạc Sầu dần trở nên tàn độc và lạnh lùng. Nàng thẳng tay sát hại vô số người vô tội, khiến giang hồ nhìn đâu cũng thấy những vết máu do nàng để lại. Với phong cách hễ yêu là muốn tận diệt, Lý Mạc Sầu nhanh chóng trở thành nhân vật mà người xem muốn né như tránh độc Hoa Tình. Nhắc đến Hoa Tình, đó chính là một phần không thể thiếu trong bi kịch của nàng. Bị trúng độc từ loài hoa này, cuộc đời Lý Mạc Sầu kết thúc bằng một cảnh tượng đầy bi thương, nàng tự chọn nhảy vào biển lửa ở Tuyệt Tình Cốc. Một ngọn lửa bùng cháy, mang theo nỗi đau và mối hận không bao giờ nguôi ngoai. Dẫu gây ra biết bao tội ác, Lý Mạc Sầu vẫn khiến người đời không khỏi chạnh lòng. Ai bảo rằng đẹp, giỏi và yêu cuồng dại lại chẳng phải là công thức cho một cuộc đời hạnh phúc. Câu nói nổi tiếng của nhân vật Lý Mạc Sầu trong thần điêu đại hiệp chính là: hỏi thế gian tình là chi, mà đôi lứa thề nguyện sống chết. Câu nói này đã trở thành biểu tượng cho bi kịch tình yêu của Lý Mạc Sầu. Nó thể hiện nỗi ám ảnh, đau khổ và cả sự bất lực của nàng trước tình yêu không thành. Đây cũng là một trong những câu thoại kinh điển của Kim Dung, được nhiều khán giả nhớ đến khi nhắc về nhân vật này. Diệt Tuyệt Sư Thái, ỷ Thiên Đồ Long Ký. Diệt Tuyệt Sư Thái, trưởng môn đời thứ 3 của phái Nga Mi, là một nhân vật mà chỉ cần nghe tên thôi cũng đủ khiến người ta rùng mình. Dẫu được gắn mác danh môn chính phái, phong cách hành xử của bà lại khiến nhiều người phải đặt câu hỏi, chính nghĩa mà như vậy sao? Với sự giáo điều, lạnh lùng và một trái tim tưởng như đã đóng băng, Diệt Tuyệt Sư Thái không ngần ngại ra tay cực kỳ tàn nhẫn. Nổi bật trong những hành động đáng sợ đó là việc bà tự tay đánh chết Kỳ Hiểu Phù, đệ tử mình yêu quý nhất, chỉ vì cô đã dám sinh con riêng với người trong ma giáo và cãi lệnh bà đi giết chết Dương Tiêu. Thơ hỏi, có vị yêu phật nào mà gắt như vậy không? Không dừng lại ở đó, bà còn bắt Chu Chỉ Nhược, một nữ đệ tử khác, thề độc rằng sẽ không bao giờ được lấy Trương Vô Kỵ, chàng trai mà nàng yêu thương. Nhưng oái oăm thay, Diệt Tuyệt lại ra lệnh cho Chu Chỉ Nhược dùng mưu kế để chiếm lấy ỷ Thiên Kiếm và Đồ Long Đao, hai món báu vật giang hồ. Một loạt hành động mâu thuẫn đến khó hiểu, nhưng điều dễ thấy là chúng đã đẩy Chu Chỉ Nhược vào một bi kịch đẫm nước mắt. Diệt Tuyệt Sư Thái chính là hiện thân cho những người lấy chính nghĩa làm vỏ bọc, nhưng thực chất hành xử cực đoan và cứng nhắc. Với bà, mọi sai lệch khỏi khuôn khổ đều đáng bị tiêu diệt, thậm chí bằng cách tiêu diệt luôn người sai lệch. Đáng tiếc thay, chính sự cực đoan ấy không chỉ làm tổn thương người khác mà còn khiến bà trở thành một trong những nhân vật nữ bị ghét nhất võ hiệp Kim Dung. A Tử, Thiên Long Bát Bộ, là em gái của A Châu, cô gái dịu dàng, hiền lành và đáng yêu, nhưng A Tử lại sở hữu tính cách hoàn toàn trái ngược, ngỗ ngược, tinh quái và không ngừng gây rắc rối. Từ nhỏ đã sống trong môi trường ma giáo, A Tử sớm trở thành một tiểu ma đầu đúng nghĩa. Võ công tuy không xuất sắc nhưng thủ đoạn và sự láu cá của nàng thì vượt trội. Cách nàng châm chọc, đùa giỡn người khác đôi khi khiến khán giả vừa buồn cười vừa bực mình. Nhưng khổ nỗi, mức độ đáng ghét của nàng không dừng lại ở đó.
Điều khiến A Tử bị chỉ trích nhiều nhất chính là thái độ ích kỷ và coi thường mạng sống người khác. Nàng không ngần ngại thí nghiệm độc dược lên người vô tội, gây ra hàng loạt bi kịch. Và dẫu yêu sâu đậm Kiều Phong nhưng cách nàng biểu lộ tình yêu lại khiến người ta khó chịu. A Tử không chỉ là người lấy độc thử người, mà còn lấy lòng thử anh hùng. Tình yêu mù quáng và sự si tình ích kỷ của nàng không chỉ làm tổn thương bản thân mà còn khiến Kiều Phong phải chịu nhiều đau khổ. Dẫu vậy, khi đứng trước cái chết của Kiều Phong, A Tử lại cho thấy một khía cạnh khác của mình, bi thương, đau đớn và dứt khoát. Hành động tự vẫn ôm theo người nàng yêu trở thành một trong những khoảnh khắc vừa bi kịch vừa ám ảnh nhất của Thiên Long Bát Bộ. A Tử là nhân vật điển hình cho sự đối lập giữa hồn nhiên và hiểm độc, giữa si tình và hủy diệt. Dù bị ghét bỏ bởi những hành động gây rối, nàng vẫn khiến người xem nhớ mãi với một cái kết đầy ám ảnh, khiến chúng ta nhận ra rằng, đôi khi, sự yêu thương sai cách chính là nguyên nhân của bi kịch. Khang Mẫn, Thiên Long Bát Bộ. Khang Mẫn, phu nhân của Mã Đại Nguyên, là một trong những nhân vật nữ để lại dấu ấn khó phai nhất trong lòng fan võ hiệp Kim Dung. Dẫu mang dung mạo e thẹn, duyên dáng, nàng lại sở hữu bộ não siêu phàm chuyên dành cho việc hãm hại người khác. Với tham vọng trở thành phu nhân bang chủ cái bang, nàng dốc toàn bộ vốn tự có để quyến rũ Tiêu Phong. Nhưng khổ nỗi, Tiêu Phong không hề say đắm mà chỉ muốn chạy trốn khỏi ánh mắt như tia laser của nàng. Kết quả, Khang Mẫn thất bại trong công cuộc lên đời. Không chịu chấp nhận sự thật đau lòng, nàng chuyển sang kế hoạch B, giết chồng đổ tội cho Tiêu Phong. Chưa dừng ở đó, nàng còn bonus thêm bí mật về gốc gác người khiết đan của anh, khiến Tiêu Đại Hiệp từ bang chủ quyền lực bỗng chốc thân bại danh liệt. Một cú plot twist mà fan chỉ biết thốt lên, nàng ơi, ác thế để đâu cho hết. Đỉnh cao của kịch bản phải kể đến màn bẻ lái khét lẹt khi nàng khai man Đoàn Chính Thuần là người cầm đầu sát hại gia đình Tiêu Phong. Kết quả là, Tiêu Phong vì hiểu nhầm mà vô tình đánh chết A Châu, người anh yêu nhất, tạo nên bi kịch khóc không thành tiếng. Nếu Tiêu Phong có bảng câu hỏi ai khiến cuộc đời tôi nát như tương, chắc chắn Khang Mẫn phải nhận 100 điểm tuyệt đối. Bằng những âm mưu tinh vi và sự tàn nhẫn vô tận, nàng xứng đáng đứng top đầu danh sách những nhân vật nữ bị ghét nhất phim võ hiệp Kim Dung. Vậy là chúng ta đã cùng nhau điểm qua top 5 nhân vật nữ bị ghét nhất trong thế giới võ hiệp Kim Dung. Mỗi người một câu chuyện, một tính cách, nhưng tất cả đều có điểm chung là để lại những cảm xúc mạnh mẽ trong lòng khán giả, dù đó là sự phẫn nộ, bất mãn, hay đôi khi là chút thương cảm. Thế nhưng, phải chăng chính những nhân vật đáng ghét này lại góp phần làm nên sức hút của tiểu thuyết Kim Dung? Bởi không có họ, giang hồ chắc hẳn sẽ bớt sóng gió hơn, nhưng cũng bớt hấp dẫn đi nhiều. Còn bạn thì sao? Bạn ghét nhất nhân vật nào trong danh sách này? Hay bạn có nhân vật ám ảnh tuổi thơ nào khác mà chưa được nhắc đến? Đừng quên để lại ý kiến của mình dưới phần bình luận nhé. Nếu thích video, hãy nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh Nagi Kiếm Hiệp và Huyền Sự để không bỏ lỡ những câu chuyện hấp dẫn hơn trong thế giới kiếm hiệp và huyền thoại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.